vắng em. Tặng vợ yêu nhân ngày mùng 8 tháng 3. Nhớ một Tết em vắng nhà. Giữa Tết đi, em về ngoài miền xa. Anh lẻ bóng như căn nhà thiếu năng. Cơm chẳng nấu, cứ vờ đầu ngõ vắng. Áo nhăn nhẻo, vương lâm cả bụi đời. Vắng em rồi, thêm hiểu chính lòng tôi. Dẫu sắt đá vẫn mềm lòng điềm tựa. Chút cằn nhằn vẫn trong mình chán chứa những niềm thương. Qua sóng gió cuộc đời, anh nỏ mần thơ kiều biển bờ phơi phơi, mộc mạc chân quê như gió nắng nơi mình. Chẳng lắm nhiều thi vị tựa bình, bởi còn gắt nắng chiều bao chăn trừ. Một thoáng em xa thấm lòng anh nỗi nhớ. Vỡ ngàn rồi chỉ tạm mãi cơm ta. Một thoáng không em để vắng cả căn nhà. Mong cứ thế, cứ mãi mình em nhé. Cứ mặn nồng dẫu chan tim hờn.